Xin chào tất cả các bạn đã quay trở lại với JC Airlines Channel. Bây giờ mình sẽ hướng dẫn cho các bạn phong cách make up mới. Đó chính là phong cách những người yêu hoàng hôn, hay còn gọi là Sunset Lovers. Đầu tiên là dưỡng da, sau đó là foundation. Đây là foundation số 35 của Marc Jacobs. Các bạn chấm 5 điểm trên khuôn mặt, sau đó dùng bông để tán đều. Những bạn nào có bọng mắt thâm và sưng giống như mình thì nhớ phải đánh cái bọng mắt dày dày một chút, không được bỏ qua những đốm mụn nha. Tới bước kẻ lông mày thì máy lại hết bộ nhớ các bạn ơi, không có quay được. Thôi bây giờ mình qua tới mắt luôn nha. Giờ hôm nay trang điểm phong cách Sunset Lover cho mình sẽ dùng bộ của Huda Beauty nha các bạn. Mình sẽ dùng 3 màu vàng, cam đất và nâu. Đầu tiên sẽ tán màu vàng lên hết toàn bộ bầu mắt. Sau đó dùng màu cam để tán mí mắt. Nhớ là không quên tán ở mí dưới. Sau đó mình dùng một cây cọ nhuyễn khác để tán màu nâu ở phần đuôi mắt. Nhớ là chỉ một đường nhuyễn thôi nha các bạn. Cũng dùng cọ này tán một đường nhuyễn ở dưới mi mắt dưới luôn. Tiếp theo bạn có thể dùng nhũ màu vàng hoặc màu nâu cũng được, tùy sở thích. Sau đó là cái eyeliner và mascara. Các bạn cũng đừng quên chuốt mi dưới nha. Dầm lại một miếng eyeliner. Má hồng màu cam. Và đây là highlighter. Mình dùng bộ cô bé mùa đông của Zoe. Và cuối cùng là son và cảm ơn tất cả các bạn đã theo dõi phong cách trang điểm Sunset Lovers của mình. Và hẹn gặp lại các bạn trong chương trình sau. Bye. Sắp đi, cause it's free. Rose tinted dreams, wrinkled silk on my sheets. I don't see no problem.